10 năm trước, khi nhắc đến đội tuyển nhập tịch ở Đông Nam Á, nhiều người sẽ nghĩ ngay đến Philippines. Đội bóng này từng gây bất ngờ với một đội hình gồm rất nhiều cầu thủ được đào tạo ở châu Âu. Thời điểm đó, Philippines được xem là một trong những đội tuyển đặc biệt nhất khu vực. Nhưng vài năm trở lại đây, một cái tên khác mới là đội khiến bóng đá Đông Nam Á chú ý, đó là Indonesia. Với hàng loạt cầu thủ được đào tạo ở châu Âu, Indonesia đang dần trở thành một trong những đội tuyển mạnh và giàu tiềm năng nhất khu vực. Vậy câu hỏi đặt ra là, tại sao cùng lựa chọn con đường nhập tịch cầu thủ nhưng Indonesia lại đang thành công hơn Philippines? Trong video này, chúng ta sẽ cùng nhìn lại câu chuyện đó, từ quá khứ của Philippines cho đến chiến lược đang giúp Indonesia thay đổi hoàn toàn bộ mặt đội tuyển. Trước khi Indonesia trở thành đội tuyển gây chú ý với chiến lược nhập tịch như hiện nay, Philippines mới là quốc gia đi đầu trong xu hướng này tại Đông Nam Á. Trong giai đoạn khoảng năm 2010, Philippines bất ngờ vươn lên mạnh mẽ nhờ một đội hình gồm nhiều cầu thủ mang dòng máu Philippines nhưng được sinh ra và đào tạo tại châu Âu. Đây là thời điểm mà bóng đá Philippines bắt đầu được chú ý trong khu vực khi họ xây dựng một tập thể có nền tảng thể lực tốt, tư duy chiến thuật hiện đại và kinh nghiệm thi đấu quốc tế. Nhiều cầu thủ trong số đó trưởng thành từ hệ thống đào tạo bóng đá của Anh hoặc châu Âu. Tiêu biểu như thủ môn Neil Etheridge, người từng thi đấu tại Premier League, hay tiền đạo quen thuộc với người hâm mộ Đông Nam Á, Phil Younghusband, một cầu thủ từng trưởng thành từ lò đào tạo của Chelsea. Nhờ lực lượng cầu thủ có nền tảng chuyên nghiệp như vậy, Philippines đã tạo ra một bước tiến lớn so với chính họ trong quá khứ, trở thành đối thủ khó chịu với nhiều đội tuyển trong khu vực. Đội bóng này nhiều lần tiến sâu tại AFF Cup và dần xây dựng được hình ảnh một tập thể có tổ chức, kỷ luật và khả năng cạnh tranh ổn định. Đỉnh cao của giai đoạn này là khi Philippines giành quyền tham dự AFC Asian Cup 2019, đánh dấu lần đầu tiên trong lịch sử họ góp mặt tại sân chơi lớn nhất của bóng đá châu Á. Thành tích này khiến nhiều người tin rằng mô hình sử dụng cầu thủ lai và cầu thủ gốc Philippines ở nước ngoài là con đường đúng đắn để nâng tầm đội tuyển. Tuy nhiên, sau giai đoạn thành công đó, sự phát triển của bóng đá khu vực không dừng lại, và khi các quốc gia khác bắt đầu áp dụng những chiến lược mới mạnh mẽ hơn, Philippines dần mất đi lợi thế mà họ từng sở hữu. Indonesia bắt đầu chiến lược mới. Trong khi Philippines từng là đội tiên phong với các cầu thủ lai châu Âu, thì trong nhiều năm trước đó, Indonesia lại không thật sự nổi bật với chiến lược nhập tịch. Indonesia vẫn chủ yếu dựa vào các cầu thủ trong nước, và dù có tiềm năng lớn về dân số cũng như niềm đam mê bóng đá, đội tuyển quốc gia của họ trong một thời gian dài vẫn thiếu sự ổn định để tạo ra bước tiến mạnh mẽ ở cấp độ châu lục. Tuy nhiên, vài năm trở lại đây, bóng đá Indonesia đã có một sự thay đổi rõ rệt khi Liên đoàn bóng đá nước này bắt đầu xây dựng một chiến lược hoàn toàn mới, tìm kiếm những cầu thủ có gốc gác Indonesia đang sinh sống và thi đấu tại châu Âu. Sự thay đổi này diễn ra mạnh mẽ hơn khi đội tuyển được dẫn dắt bởi huấn luyện viên người Hàn Quốc Shin Tae-yong, người đã mang đến một cách tiếp cận mang tính hệ thống hơn cho đội tuyển quốc gia. Thay vì chỉ bổ sung cầu thủ để giải quyết những vấn đề trước mắt, Indonesia bắt đầu tập trung tìm kiếm những cầu thủ trẻ có tiềm năng phát triển lâu dài, đặc biệt là những người được đào tạo trong môi trường bóng đá châu Âu. Nhiều cầu thủ mang dòng máu Indonesia sinh ra tại Hà Lan hoặc trưởng thành trong các học viện bóng đá châu Âu đã được liên hệ và mời về thi đấu cho đội tuyển quốc gia. Những cái tên như Justin Hubner, Ivar Jenner hay Ragnar Oratmangon đều là những ví dụ cho làn sóng cầu thủ mới này. Điểm đáng chú ý là nhiều cầu thủ trong số họ vẫn còn khá trẻ và đang thi đấu trong môi trường bóng đá chuyên nghiệp tại châu Âu. Điều này giúp Indonesia không chỉ nâng cao chất lượng đội hình hiện tại mà còn xây dựng được một lực lượng có thể phát triển trong nhiều năm tới. Nhờ chiến lược rõ ràng cùng sự hỗ trợ mạnh mẽ từ liên đoàn, Indonesia dần hình thành một thế hệ cầu thủ mới, kết hợp giữa cầu thủ nội và những cầu thủ được đào tạo ở nước ngoài, tạo nên một diện mạo hoàn toàn khác so với đội tuyển Indonesia của những năm trước. Sự khác biệt lớn nhất. Khi nhìn vào chiến lược nhập tịch của hai đội tuyển, có thể thấy điểm khác biệt lớn nhất không nằm ở số lượng cầu thủ, mà nằm ở cách họ lựa chọn và xây dựng lực lượng. Đối với Indonesia, nguồn cầu thủ nhập tịch chủ yếu đến từ Hà Lan, nơi có cộng đồng người gốc Indonesia rất lớn do lịch sử thuộc địa trước đây. Điều này giúp Indonesia có cơ hội tiếp cận với nhiều cầu thủ được đào tạo trong hệ thống bóng đá châu Âu từ rất sớm. Không ít cầu thủ trong số họ từng trưởng thành ở các học viện bóng đá chuyên nghiệp hoặc thi đấu tại những giải đấu có tính cạnh tranh cao. Những cái tên như Justin Hubner, Ivar Jenner hay Ragnar Oratmangon
đều là những cầu thủ có nền tảng đào tạo tốt và vẫn còn nhiều tiềm năng phát triển trong tương lai. Ngược lại, chiến lược của Philippines trong quá khứ lại mang tính ngắn hạn hơn, khi họ thường tìm kiếm những cầu thủ đã trưởng thành tại Anh hoặc Mỹ để bổ sung lực lượng cho đội tuyển ngay lập tức. Điều này giúp Philippines nhanh chóng nâng cao sức cạnh tranh trong giai đoạn đầu, nhưng cũng khiến đội hình của họ thiếu tính kế thừa khi nhiều cầu thủ bước vào đội tuyển ở độ tuổi khá cao. Trong khi Indonesia tập trung vào những cầu thủ còn rất trẻ, thường nằm trong khoảng từ đầu đến giữa tuổi đôi mươi, thì nhiều cầu thủ của Philippines khi được triệu tập đã gần bước sang giai đoạn cuối của sự nghiệp thi đấu quốc tế. Ngoài ra, Indonesia còn có sự phối hợp rất mạnh giữa Liên đoàn bóng đá và các cơ quan nhà nước trong việc hoàn tất thủ tục nhập tịch cho cầu thủ, giúp quá trình này diễn ra nhanh chóng và thuận lợi hơn. Nhờ vậy, Indonesia có thể bổ sung cầu thủ đúng thời điểm và xây dựng đội hình theo một kế hoạch dài hạn, trong khi Philippines dần mất đi lợi thế ban đầu khi không còn duy trì được nguồn cầu thủ mới đủ chất lượng để tiếp tục phát triển đội tuyển. Kết quả hiện tại: những khác biệt trong cách xây dựng đội hình đã bắt đầu thể hiện rất rõ qua kết quả của hai đội tuyển trong vài năm gần đây. Với một thế hệ cầu thủ mới được đào tạo tại châu Âu, kết hợp cùng lực lượng nội binh trẻ, Indonesia đang dần trở thành một trong những đội tuyển đáng chú ý nhất tại Đông Nam Á. Đội bóng này không chỉ cải thiện về chất lượng chuyên môn mà còn cho thấy sự tiến bộ rõ rệt trong cách tổ chức lối chơi, tốc độ thi đấu cũng như khả năng cạnh tranh với các đối thủ mạnh trong khu vực. Một trong những dấu mốc quan trọng của sự thay đổi này là việc Indonesia có màn trình diễn ấn tượng tại AFC Asian Cup 2023, nơi họ lần đầu tiên trong lịch sử vượt qua vòng bảng để góp mặt ở vòng knock-out của giải đấu. Thành tích này cho thấy chiến lược trẻ hóa và tận dụng nguồn cầu thủ gốc Indonesia tại châu Âu đang mang lại hiệu quả rõ rệt, khi đội tuyển không chỉ mạnh hơn ở hiện tại mà còn sở hữu một lực lượng có thể phát triển trong nhiều năm tới. Trong khi đó, Philippines lại đang trải qua giai đoạn khó khăn hơn khi thế hệ cầu thủ từng giúp họ tạo nên dấu ấn tại Đông Nam Á dần bước qua thời kỳ đỉnh cao. Việc thiếu những gương mặt mới đủ chất lượng khiến sức cạnh tranh của Philippines giảm sút đáng kể, đặc biệt khi các đội tuyển khác trong khu vực như Indonesia, Thái Lan hay Việt Nam liên tục cải thiện lực lượng và nâng cao trình độ. Sự thay đổi này khiến Philippines không còn giữ được vị thế đặc biệt như giai đoạn trước, trong khi Indonesia lại nổi lên như một trong những đội tuyển có tốc độ phát triển nhanh nhất của bóng đá Đông Nam Á hiện nay. Nhìn lại toàn bộ câu chuyện, có thể thấy sự khác biệt giữa hai đội tuyển không chỉ nằm ở việc sử dụng cầu thủ nhập tịch, mà quan trọng hơn là cách họ xây dựng chiến lược phát triển đội tuyển quốc gia. Với Indonesia, việc tìm kiếm những cầu thủ gốc Indonesia đang thi đấu tại châu Âu được xem như một phần trong kế hoạch dài hạn nhằm nâng cao chất lượng đội hình và tạo ra một thế hệ cầu thủ có khả năng cạnh tranh ở cấp độ châu lục. Trong khi đó, Philippines từng thành công nhờ chiến lược sử dụng cầu thủ lai, nhưng lại không duy trì được nguồn lực mới để tiếp tục phát triển đội tuyển trong nhiều năm sau đó. Chính sự khác biệt trong tầm nhìn và cách triển khai đã khiến Indonesia dần vươn lên mạnh mẽ, còn Philippines thì không còn giữ được lợi thế như trước đây. Và từ câu chuyện này, một câu hỏi thú vị cũng bắt đầu được đặt ra đối với bóng đá khu vực, đặc biệt là với Việt Nam. Trong nhiều năm qua, Việt Nam chủ yếu dựa vào hệ thống đào tạo trong nước để xây dựng đội tuyển quốc gia. Nhưng trong bối cảnh các đối thủ đang tận dụng nguồn cầu thủ gốc gác ở nước ngoài để nâng cao sức mạnh đội hình, liệu Việt Nam có nên tìm kiếm nhiều cầu thủ gốc Việt đang thi đấu tại châu Âu hơn trong tương lai hay không? Một vài trường hợp như thủ môn Philip Nguyễn đã cho thấy cầu thủ Việt kiều hoàn toàn có thể mang lại những giá trị nhất định cho đội tuyển. Tuy nhiên, câu hỏi lớn vẫn còn ở phía trước. Việt Nam nên tiếp tục con đường phát triển dựa vào nội lực như hiện nay, hay sẽ kết hợp thêm những nguồn lực từ cộng đồng cầu thủ gốc Việt trên thế giới? Và có lẽ chính người hâm mộ mới là những người có câu trả lời thú vị nhất cho câu hỏi này.